hôm rồi. Được lúc bình phong con hổ. Máy kích thước bàn máy là 3m6 nha. Dùng điều khiển tiếng Việt săn núm. Em này là em 30. Máy này được sản xuất và lắp ráp tại thành phố Thái Bình. Em đi ra vòng 6 nha. Mẫu mới rất đẹp. Mỗi đầu trục mang một bơm dầu. Trưa mọi người về hết rồi, em ấy vẫn miệt mài lao động. Đấy. Livestream cái ở trong làng à? Rất đẹp, thiết kế mới rất đẹp. Những gì bạn Trung Quốc làm được, Việt Nam mình đều làm được hết các bạn nha. Người Việt Nam mình rất thông minh, tất cả đều làm được hết. Giá thành so với bạn Trung Quốc rất hạ, rẻ đẹp, bền chắc chắn. Bảo hành 1 đổi 1 điện đóm trong vòng 1 năm nhé. Cơ khí 3 năm. Riêng ngành nộ đá mẫu bây giờ tầm 1000 ghi rồi, thoải mái dùng luôn. Phần mềm điều khiển tiếng Việt, tiếng Anh